Đàm Tùng Vận và Hứa Khải cùng đi du xuân Tết khiến cả mạng xã hội bùng nổ. Có những mùa xuân đến bằng tiếng pháo hoa, có những mùa xuân đến bằng hoa đào nở rực, và có những mùa xuân đến chỉ bằng một khoảnh khắc hai người cùng bước chậm dưới nắng đầu năm. Hình ảnh Đàm Tùng Vận và Hứa Khải cùng đi du xuân Tết, dù chỉ là một bức ảnh, một đoạn video ngắn hay chỉ là một khoảnh khắc tưởng tượng, vẫn đủ để khiến người ta cảm nhận được một điều rất giản dị. Mùa xuân đẹp nhất không phải vì cảnh sắc mà vì người ta đi cạnh ai. Trời đầu năm trong veo, không khí vẫn còn hơi lạnh nhưng ánh nắng đã dịu hơn ngày đông cuối cùng. Đàm Tùng Vận xuất hiện trong bộ áo dài cách tân màu nhạt, không quá rực rỡ nhưng rất hợp với sắc xuân. Hứa Khải mặc trang phục đơn giản, một chiếc áo khoác mỏng, không phô trương. Họ không bước đi quá nhanh, không nói chuyện quá nhiều, chỉ là đi cạnh nhau giữa một con phố trang trí đèn lồng đỏ, giữa tiếng cười của trẻ nhỏ và mùi hương trầm từ ngôi chùa gần đó. Du xuân Tết không chỉ là đi ngắm cảnh, đó là đi tìm một chút bình yên. Sau một năm bận rộn, Đàm Tùng Vận dừng lại trước một quầy bán câu đối. Cô cúi xuống đọc từng chữ. Hứa Khải đứng bên cạnh không chen vào, chỉ lặng lẽ nhìn cô mỉm cười. Khoảnh khắc ấy không có gì đặc biệt, nhưng chính vì không đặc biệt mà nó trở nên đáng nhớ. Mùa xuân không cần sự phô trương, chỉ cần những bước chân đồng điệu. Có thể là một lần cô khẽ kéo tay áo khi gió thổi, một lần anh nghiêng người tránh dòng người đông, một lần cả hai cùng dừng lại trước gốc mai vàng. Không cần ánh mắt dài lâu, không cần hành động gây chú ý, chỉ cần sự tự nhiên, và chính sự tự nhiên đó khiến người ta tin rằng có những khoảnh khắc đẹp không cần được dàn dựng. Người đi đường có thể nhận ra họ, có vài ánh nhìn bất ngờ, có vài tiếng thì thầm, nhưng cả hai vẫn giữ sự điềm tĩnh, không né tránh, không phô trương, chỉ là hai người đi giữa mùa xuân như bao người khác. Sự bình thản ấy lại càng khiến khoảnh khắc thêm chân thật. Họ bước vào chùa khi trời vừa trưa, khói hương mỏng bay lên, ánh sáng xuyên qua mái ngói. Đàm Tùng Vận chắp tay cầu nguyện rất lâu, Hứa Khải đứng phía sau, giữ khoảng cách vừa đủ. Không ai biết họ cầu điều gì, nhưng có lẽ đầu năm người ta thường cầu bình an cho gia đình, cho công việc và cho những người đi cạnh mình. Có một khoảnh khắc khi cả hai cùng nhìn về phía bầu trời chiều, ánh nắng ngả vàng, gió xuân không còn lạnh, trong ánh mắt họ không có sự vội vã, chỉ có sự thả lỏng, giống như cả hai đều hiểu rằng một năm mới không cần phải bắt đầu bằng điều lớn lao, chỉ cần bắt đầu bằng một cảm giác nhẹ. Nếu fan nhìn thấy những hình ảnh ấy, chắc chắn sẽ có nhiều cảm xúc. Fan trẻ có thể reo lên, đúng là không khí Tết, nhìn họ hợp quá. Fan trưởng thành lại cảm nhận khác, họ nhìn vào cách hai người giữ khoảng cách, giữ sự tôn trọng, giữ sự yên bình. Họ không tìm kiếm câu trả lời, họ chỉ thưởng thức khung cảnh, và nhận ra rằng đôi khi điều khiến người ta thấy đẹp không phải vì ai đó thuộc về ai, mà vì khoảnh khắc đó quá hài hòa. Trời dần tối, đèn lồng sáng lên, tiếng nhạc xuân vang nhẹ từ xa. Họ rời đi như khi đến, không ồn ào, không gây chú ý, chỉ để lại sau lưng một buổi du xuân rất bình thường. Nhưng có lẽ chính sự bình thường ấy lại là điều hiếm nhất. Đoạn kết khi mùa xuân ở lại trong ký ức du xuân chỉ diễn ra vài giờ. Tết rồi cũng qua, hoa đào sẽ tàn, đèn lồng sẽ được tháo xuống, nhưng cảm giác của buổi sáng hôm đó có thể ở lại rất lâu. Có những mùa xuân người ta nhớ vì pháo hoa rực rỡ, và có những mùa xuân người ta nhớ vì một buổi đi bộ rất chậm cạnh một người vừa đủ gần. Đàm Tùng Vận và Hứa Khải trong khoảnh khắc ấy không cần là điều gì lớn lao, chỉ cần là hai con người đi qua một buổi sáng đầu năm bằng sự bình yên, và có lẽ đó mới chính là ý nghĩa đẹp nhất của du xuân. Không phải đi thật xa mà là đi cùng nhau trong một khoảng thời gian thật nhẹ. Có những khoảnh khắc không cần lời thoại, không cần nắm tay, không cần những hành động thân mật, chỉ cần hai người đi cạnh nhau và cách họ điều chỉnh nhịp bước theo nhau đã đủ để nói lên rất nhiều điều. Du xuân là bối cảnh rất đặc biệt, không gian mở, dòng người đông, âm thanh xung quanh liên tục thay đổi. Trong hoàn cảnh ấy, ngôn ngữ cơ thể càng trở nên rõ ràng hơn. Ánh mắt không nhìn lâu, nhưng đủ để xác nhận sự hiện diện. Điều dễ nhận thấy nhất không phải là họ nhìn nhau bao nhiêu lần, mà là khi nào họ chọn nhìn nhau. Phần lớn thời gian, cả hai nhìn về phía trước, đó là trạng thái tự nhiên khi đi bộ cạnh nhau giữa đám đông. Nhưng ở những thời điểm chuyển cảnh, ví dụ khi rẽ sang một con đường nhỏ hơn, khi dừng lại trước quầy bán câu đối, hay khi bước lên bậc tam cấp vào chùa, sẽ có một ánh nhìn rất ngắn. Ánh nhìn ấy thường diễn ra như thế này: một người khẽ nghiêng đầu, người còn lại đáp lại bằng ánh mắt rất nhanh, không cần nói, nhưng cả hai cùng hiểu hướng di chuyển. Đó là kiểu ánh mắt không để phô diễn, mà để xác nhận sự đồng hành, và chính vì nó ngắn, nó lại càng chân thật. Khoảng cách vừa đủ để tôn trọng, vừa đủ để không xa. Ngôn ngữ cơ thể mạnh nhất trong một khung cảnh đi bộ không phải là tay nắm tay, mà là khoảng cách giữa hai vai. Nếu quá gần, sẽ tạo cảm giác gượng ép, nếu quá xa, sẽ tạo cảm giác tách rời. Nhưng khi hai người giữ khoảng cách vừa đủ, khoảng một cánh tay, đó là vị trí của sự thoải mái. Khoảng cách ấy cho thấy họ không cố thu hẹp không gian, họ cũng không né tránh nhau, chỉ đơn giản là đi cạnh nhau như một nhịp quen. Và điều này quan trọng, khoảng cách ấy không cố định cứng nhắc. Khi đám đông hơn, họ sẽ hơi sát lại, khi không gian rộng hơn,
họ tự nhiên giãn ra, sự điều chỉnh ấy diễn ra vô thức, và vô thức mới là thứ nói thật nhất. Một chi tiết nhỏ nhưng rất quan trọng, nhịp bước, hai người đi cạnh nhau nếu không đồng nhịp sẽ liên tục phải điều chỉnh, nhưng khi nhịp chân gần như song song, điều đó cho thấy họ không chỉ đi cùng đường, mà đang ở cùng một tốc độ. Nhịp bước của Đàm Tùng Vận thường nhẹ và đều, nếu người đi cạnh vô thức chậm lại một chút để giữ nhịp tương đồng, đó là một dạng quan tâm rất kín đáo. Ngược lại, khi cô dừng lại để nhìn một thứ gì đó, người đi cạnh cũng dừng mà không tỏ ra sốt ruột. Sự không vội vã ấy chính là dấu hiệu của thoải mái. Có thể sẽ không có cái nắm tay, nhưng sẽ có những cử chỉ khác, một bàn tay khẽ giơ ra khi bậc thềm hơi cao, một động tác nghiêng người để tạo khoảng trống cho người kia bước trước, một lần nhẹ nhàng ra hiệu khi có người đi ngược chiều. Những cử chỉ ấy không cần nhìn vào camera, không cần ai chứng kiến, chúng diễn ra trong vài giây, nhưng chính những phản xạ tự nhiên ấy lại khiến người ngoài cảm nhận được sự hòa hợp. Một điều đáng chú ý là khi hai người đi cạnh nhau trong im lặng, cơ thể họ có căng thẳng hay không. Nếu vai hơi cứng, tay khép chặt, ánh mắt liên tục tìm hướng khác, đó là dấu hiệu chưa thoải mái. Nhưng nếu vai thả lỏng, bước chân đều, thỉnh thoảng có một nụ cười rất nhẹ không rõ lý do, thì đó là sự hiện diện dễ chịu. Sự thoải mái thật sự không nằm ở mức độ thân mật mà ở mức độ không cần phải cố gắng. Có một khoảnh khắc rất đặc biệt khi hai người không nhìn nhau mà cùng nhìn về một hướng, cùng nhìn một cây mai nở sớm, cùng ngẩng đầu nhìn đèn lồng treo cao, cùng dõi theo pháo hoa nhỏ ở xa. Trong khoảnh khắc ấy, ánh mắt của họ song song, không giao nhau, nhưng cùng hướng, đó là một dạng đồng điệu rất sâu, bởi vì khi hai người cùng quan tâm đến một điều, sự kết nối xảy ra mà không cần chạm. Khán giả thường nói, họ hợp quá, nhưng hiếm khi phân tích vì sao. Thật ra, cảm giác hợp đến từ 3 yếu tố trong ngôn ngữ cơ thể: nhịp độ tương đồng, khoảng cách tự nhiên, ánh mắt không gượng ép. Khi cả 3 yếu tố này cùng xuất hiện, người xem sẽ cảm nhận được một sự cân bằng, không phải vì có hành động lớn, mà vì không có hành động thừa. Một đoạn khép nhẹ, dù chỉ là một buổi sáng, những bước chân rồi cũng tách ra, nhưng trong ký ức của người nhìn thấy, điều động lại không phải là quần áo hay bối cảnh, mà là cách hai người bước cùng một nhịp, cách ánh mắt chạm nhau chỉ đủ một giây, cách khoảng cách giữa họ không quá xa, cũng không quá gần. Có những sự hòa hợp không nằm ở lời nói, nó nằm ở cách người ta đi cạnh nhau mà không cần cố gắng trở nên đặc biệt, và có lẽ chính sự tự nhiên ấy mới là điều khiến khoảnh khắc du xuân ấy trở nên dịu dàng đến vậy.